và gió điểm màu hoa rực rỡ. Mùa xuân là trẻ đẹp và vui, hương xuân bay ngây ngất lòng người và ngây ngất cả đất trời non nước. Đàn chim én rộn ràng chao lượn dân mây trôi, trời đất giao hòa lá thắm sắc xanh, muôn hoa khoe màu tỏa hương, đó là tín hiệu vào xuân. Đón xuân ánh mắt rạng ngời, đón xuân môi luôn hé nụ cười, đón xuân dáng vật diệu kỳ, người trải lòng hòa vui. Hương xuân nghe lòng xuân lịch sử diệu kỳ, nâng tầm dốc của nước non, nước non qua bao lần biến động, tiền nhân đã biết chọn ngày xuân dệt nên những mùa tháng trần, người trước dành cho người sau. Khởi nghĩa hai Bà Trưng hát vang xuân ấy đến giờ vẫn thắm hoài nét son. Nước vàng xuân rực rỡ danh lý Nam Việt đi, Ngô Quyền chiến thắng Bạch Đằng Giang, thời trận đánh đuổi Nguyên Mông, xuân đất Bắc đã từng thắm hoa mai, mừng chiến công thân tốc, Quang Trung xuân kỷ dậu lấy lần trang sử nối mùa xuân. Thời đại Hồ Chí Minh tuổi 20 tiếp bước lên đường từ chân đất đầu trần, lừng lấy một Điện Biên, nhưng dần thơ chúc xuân Bác Hồ luôn khẳng định một điều: Bắc Nam sum họp một nhà, có xuân nào vui hơn? Sau 18 xuân Mậu Thân, quân dân tổng tấn công nội thành, tuy không chiến thắng rõ ràng nhưng là đoàn cảnh báo. Xuân trong lời thơ là xuân của lòng dân, dồn vào đại thắng mùa xuân rỡ ràng trang lịch sử.
ngày xuân trời xanh gió mát, thanh bình cùng vui hưởng. Xin dành phút nhớ về những người hy sinh lặng lẽ. Biển đảo ở